em cũng không thể gặp ba lần cuối. Chỉ cần trong lòng em lúc nào cũng nhớ tới ba, nơi chính suối, chắc ba cũng hiểu được nỗi lòng của em mà. Ồ, con ngoan, nín đi, ba thương. Anh Đạt à, em đến tìm anh thì chú Cơ nói anh đi rồi. Em cứ tưởng sẽ không bao giờ gặp được anh nữa chứ. Thật ra thì anh đã có ý định đó rồi. Nhưng mà thời gian qua em đã chịu bao nhiêu cực khổ cũng chỉ vì anh. Cho nên anh không đành lòng để em một mình. Em xin lỗi. Em đã hiểu lầm anh rồi. Khó khăn lắm chúng ta mới được ở gần bên nhau. Không một lý do nào có thể chia cắt được chúng ta, đúng không em? Anh sẽ luôn ở bên em. Anh hứa nha. Này, anh làm cái trò gì vậy? Em anh tặng em nè. Tôi không cần. Em cứ xem kỹ đi, chắc chắn em sẽ thích mà. Tôi đã nói là không cần rồi mà. Anh đem về đi, và đừng bao giờ đến đây làm phiền tôi nữa. Anh biết trong thời gian vừa qua anh vì bận công việc nên đã không quan tâm nhiều đến em, đã để em buồn. Cho anh xin lỗi em mà. Anh nói nghe sao mà cảm động quá à. Anh quan tâm tới tôi hay là quan tâm tới tài sản của ba tôi? Em à, anh... Tôi nói cho anh biết, anh đừng có hòng lợi dụng tôi lừa tiền của ba tôi. Tôi sẽ không bao giờ để cho anh đắc ý đâu. Em nghe nói đi. Tôi không muốn nghe. Anh đi ra khỏi phòng tôi. Đi đi. Em... Ra ngoài. Thôi được rồi, anh về. Khi nào em bình tĩnh lại chúng ta sẽ nói chuyện. Ba. Ủa con Ngọc nó có chịu về không? Con nhỏ này thật cứng đầu. Con định đón Ngọc về nhà mới, nhưng Ngọc nhất định không chịu về. Con cứ để đó cho ba. Chuyện đầu tư vào khu du lịch nông trại, ba hứa là sẽ xem xét sớm và giải quyết cho con. Dạ con cảm ơn ba. Con xin phép ba con về trước. Anh Cường. Anh ba. Anh ba. Anh à, vợ chồng Ngân đến có chuyện muốn nói với anh. Anh ba, tụi em tới đây chỉ muốn nói với anh, lúc nào em cũng xem anh là một người anh tốt hết. Mẹ cũng vậy. Mẹ rất nhớ anh đó.
Vợ chồng em có lỗi vì đã không xin phép gia đình mà đã tự ý sống với nhau. Em yêu Ngân. Xin anh hãy xem em như là em của anh vậy. Anh đã ra khỏi nhà đó rồi. Chuyện của hai đứa hoàn toàn không có liên quan tới anh. Ngân. Anh đừng nói vậy. Nếu không xem anh là người thân thì Ngân với Đạt đã không đến đây rồi. Em về đi. Thay anh lo cho mẹ. Mẹ đang buồn lắm đó. Anh ba. Có chồng rồi, em phải cứng cỏi lên chứ. Sau này hai đứa còn phải giúp mẹ quản lý công ty nữa, có biết không? Anh mong cậu sẽ yêu thương và lo lắng cho Ngân thật tốt. Dạ em biết mà anh ba. Alo, tôi nghe. Sao? Có việc gì mà vội vậy? Thôi được rồi, được rồi. Được rồi, tôi sẽ tới ngay mà. Tôi xin tuyên bố, kể từ ngày hôm nay, ông Phú sẽ chính thức trở thành cổ đông lớn nhất của công ty. Phát Đạt và Phú Quý sẽ sát nhập lại thành một. Thương hiệu được đổi tên là Tân Phú Quý. Hả? Rất cảm ơn. Tôi sẽ đưa công ty ngày càng đi lên. Thương hiệu Tân Phú Quý sẽ ngày càng tạo nhiều tiếng vang. Xin lỗi tôi đến trễ. Dạ xin lỗi. Anh có thể nhắc lại những gì anh vừa nói không ạ? Tôi xin nhắc lại, con rể tôi đã đồng ý sang nhượng cho tôi toàn bộ 70% số cổ phần trong công ty Phát Đạt. Hiện tại tôi là cổ đông lớn nhất. Có đúng như vậy không? Bích, con nói đi. Mẹ hỏi con, có đúng như vậy không? Đúng. Là chồng tôi đã ký tên sang nhượng. Mẹ có cần xem qua không? Trời ơi. Bà chủ. Bà chủ. Tại sao lại như vậy? Con nói đi. Tại sao? Thật tiếc cho chị, cố công gầy dựng bao nhiêu năm. Bây giờ con trai nó sợ ảnh hưởng tới sức khỏe của chị, cho nên nó tính như vậy cũng tốt, phải không chị? Chị an tâm, tiếp quản rồi tôi sẽ tiếp tục đẩy mạnh phát triển. Chị không cần phải lo nghĩ nhiều. Chỉ trách đó là mẹ quá tin người. Sẵn đây tôi cũng nói cho mẹ biết, tôi về làm dâu nhà Phát Đạt của mấy người cũng chỉ là muốn học hỏi bí quyết gia truyền của gia đình thôi. Bây giờ tôi đã nắm trong tay không ít kinh nghiệm, dù sao cũng phải cảm ơn mẹ một tiếng. Các người Các người Bình tĩnh mà. Bà có sao không? Hai tay nhưng không phát đạt cho người ngoài. Đúng là một tên ngốc. Anh biết không, bây giờ ông Phú đã trở thành tổng giám đốc, còn tuyên bố là sẽ cạnh tranh với Đại Phát đó. Khốn kiếp mà.
Anh biết không, Tân Phú Quý đang có rất nhiều thế mạnh. Chỉ sợ Đại Phát. Bọn họ có khôn mà không có ngoan. Phát Đạt là thương hiệu vàng, nhưng lại không biết nắm giữ. Tân Phú Quý chỉ là một hạt cát nhỏ. À, còn chuyện này nữa, em nói cho anh nghe. Em nghe đâu là vợ chồng thằng Cường cùng hợp tác với ông chủ nông trại vườn dâu. Nghe nói mở xưởng sản xuất rượu vang, còn kết hợp kinh doanh du lịch nông trại. Hả? Cái gì? Khu du lịch nông trại? Dạ. Em mới biết là họ ròng rã chuẩn bị mấy tháng nay đó. Em thấy cũng hoành tráng lắm đó anh. Nó dám đi trước mình một bước. Được lắm. Thêm một chút sắc màu làm rực lên cá tính. Cortez Citin mới này có thiết kế đầy màu sắc, thêm đồng điệu với muôn màu Citin. Cortez Citin tự tin khoe cá tính. Tìm ngay chiếc vé sắc màu trong các gói Cortez Citin để trúng chuyến du lịch trong mơ trị giá 100 triệu đồng. Có đến 30 chiếc vé đang chờ bạn săn lùng. Cortez Citin, tìm vé sắc màu, du ngoạn Nam Châu. Con gái tôi đam mê làm quạt náo viên. Tôi không muốn cặn bột giặt trên quần áo ảnh hưởng đến nó. Vì vậy tôi chuyển sang dùng nước giặt Ariel, dễ tan, giặt sạch quần áo, không dính cặn bột giặt. Nhờ đó con có thể tự tin cổ vũ. Nước giặt Ariel. Mẹ ơi, không. Mẹ sao vậy mẹ? Mẹ nhớ là mẹ tới công ty. Nhân viên công ty họ đưa mẹ về. Họ nói là mẹ bị ngất xỉu. Mẹ nhớ rồi. Anh hai, anh vừa mới đến đây để dọn đồ đi. Anh chỉ nói với con là không về đây nữa. Mẹ thật không ngờ anh hai con lại đành lòng bán đứng Phát Đạt. Thôi mẹ à, mọi chuyện dù sao cũng đã xảy ra rồi. Tiền bạc mất đi, mình còn có thể kiếm lại được. Tình thương gia đình mới là quan trọng. Rồi có lúc anh hai cũng sẽ nhận ra là mình làm sai. Con ơi, mẹ không còn gì để lại cho con nữa. Con không cần gì hết. Vợ chồng con định tới giúp anh ba. Con tin là anh ba sẽ không bỏ mình. Anh sẽ gây dựng lại Phát Đạt mẹ à. Mẹ cũng mong là như vậy. Mẹ. Không ngờ chỉ trong một thời gian ngắn mà chúng ta lại hoàn thành một khối lượng công việc to lớn như vậy. Thôi, mời tất cả mọi người dùng thử rượu. Con mời chú. Rồi, cảm ơn cháu. Dạ con mời ông. Đưa đây anh. Rồi xin mời cùng ly nha. Dạ mời chú. Mời. Vô. Cái quý ở đây là chú thấy được sức mạnh của tuổi trẻ. Dám nói, dám làm, dám đương đầu với khó khăn. Chú bây giờ già rồi, chú thấy mình vô dụng quá. Chú nói vui vậy chứ nếu tụi con làm mà không có những bậc thầy như chú thì tụi con dễ mất phương hướng lắm. Dạ, những gì mà chúng ta vừa có được tất cả là nhờ chú đó. Không có chú, tụi con nào dám làm. Thôi, vậy thì chúng ta cùng giỏi. Mời. Dạ. Phải. Dạ mời ạ. Xin mời.
Con thấy ở đây mình nên tuyển thêm nhân viên đi, để làm hướng dẫn cho khách. Đúng rồi.